Hình như vũ trụ đang mách bảo mình nên đầu tư thêm cho bộ môn xem chim này các bạn ạ. Tháng trước lần đầu mình được đi tour xem chim, thấy hay quá nên là làm 2 video. Một cái dài hơn 4 phút, một cái ngắn 28 giây đăng lên YouTube, rồi nhân tiện quẳng clip 28 giây sang Facebook câu khách. Xong rồi chẳng hiểu sao cái clip ngắn tủn đấy đông khách kinh lên ấy. Video bình thường mình đăng chỉ có đâu vài băng ngàn lượt xem thôi. Clip đấy thế đéo nào lại được chia sẻ tằng, view tăng vèo vèo. Đây là thống kê sau vài ngày. Còn bây giờ sau tháng rưỡi nó lên mẹ nó hơn 150.000 view. Và vẫn tiếp tục được Facebook dí cho nhiều người xem nữa. Vũ trụ mách bảo đến như thế mà không nghe thì dở hơi, các bạn công nhận không? Thế nên vừa rồi khi đưa mẹ mình sang Malaysia du lịch, điểm đến trong buổi sáng đầu tiên của mình ở Kuala Lumpur không phải là tháp đôi Petronas như này, hay quảng trường độc lập như này, mà là chỗ Tùm, tên tiếng Malay là Bukit Nanas, dịch ra là đồi dứa như này. Trông quê quê thế thôi chứ nó ở ngay trung tâm Kuala Lumpur đấy. Đây là đoạn timelapse quay từ cửa sổ phòng mình vào sáng sớm trước khi mình ra khỏi khách sạn. Các bạn để ý cái tháp ở góc bên phải nhé. Nó được xây trên cái đồi dứa vừa nãy. Tên tiếng Malay của nó là Menara. Khách du lịch hay gọi theo tên tiếng Anh là KL Tower. Trước khi có tháp đôi Petronas thì nó là công trình cao nhất thành phố. Đây, sau đâu hơn 2 km đi bộ đường dốc lên đồi lúc tờ mờ sáng thì mình đã đến chỗ chân tháp. Vì một mé đồi dứa vẫn được giữ nguyên làm khu rừng sinh thái trong thành phố nên chỗ này rất nhiều chim tụ tập. Đây, sáng sớm ngày ra họp hành thành phần đa dạng không? Hôm ở Kuala Lumpur thì mình đi tầm sáng, còn hôm đi Penang thì đi xem chim tầm chiều. Đều gặp nhiều chim nhưng ở Penang thích hơn. Lát mình kể nhé. Giờ lăng xê cái app phục vụ môn xem chim đã. Đây là ứng dụng Merlin Bird ID của Cornell Lab, phòng thí nghiệm điểu học của Đại học Cornell Mỹ. Cái ứng dụng này thì bạn có thể khoanh vùng nhận biết chim theo ngoại hình, màu lông, dáng mỏ hoặc là tiếng hót. Như con chim này mình quay ngược sáng nên không nhìn rõ. Nhìn dáng mỏ thì đoán là bói cá nhưng không chắc. Thế là mở app Merlin lên ghi tiếng hót của nó. Ra ngay kết quả là con tên tiếng Anh dịch word by word là bói cá họng trắng này. Mình tìm kiếm thêm thì hóa ra tên tiếng Việt của nó là sả đầu nâu. Chim sả có nghĩa là chim chả, được nhắc đến trong Dưới Mèn Phiêu Lưu Ký ấy. Trời, đọc mấy cái chữ này trời nặng này, mệt quá. Quay trở lại chuyện xem chim. Đại khái hôm ở Kuala Lumpur mình không có chuyên gia hay tiền bối dẫn đi nên quay chụp được ngần ấy thôi. Nghe tiếng chim và tắm nắng sớm cho đỡ còi xương là chính. Đến hôm ngược lên Penang, đi vườn bách thảo Penang vào buổi chiều thì may quá gặp ngay hai bác. Nhìn cái ống kính kia là các bạn biết gặp dân chơi chính hiệu rồi nhỉ. Hai bác rất là tử tế, đang canh bói cá. Tiếng kêu là tiếng bói cá ghi âm để dụ chim thật đến đấy. Hai bác bận như thế nhưng vẫn cho mình bám đuôi, rồi còn nhiệt tình chỉ mình chỗ chim hay đậu. Đây là cò, còn đây là vạc. Toàn các bác ấy chỉ đấy. Mấy con to to không làm khó người dùng ống kính còi như mình. Ngoài ra thì hai bác ấy cũng chỉ dẫn cho mình để chụp được những con nhỏ nhỏ như con rẻ quạt này. Nhưng con này thì mình hay gặp ngoài cửa sổ ở nhà nên không trầm trồ gì cả. Con chim khiến mình trầm trồ nhất trong cả chuyến đi là con vừa bay vụt qua đây. Chim chèo bẻo, hay tên tiếng Anh là Drongo. Các bạn hỏi Google theo tên tiếng Anh của nó mà xem ảnh xịn, nhìn duyên dáng cực kỳ luôn. Loài chèo bẻo này bây giờ khá là hiếm ở Việt Nam chứ ở Penang thì rất phổ biến luôn. Tiếc là vườn bách thảo Penang nằm xa khách sạn của mình nên mình không đi xem thêm được buổi nào nữa. Cả hai buổi đi xem chim ở Malaysia mình đều rủ mẹ mình đi cùng để mong mẹ mình mủi lòng bán bớt mảnh đất lấy số chẵn mua vàng, còn cho mình số lẻ để đầu tư cái ống kính chụp chim. Vì ảnh hay là video chim đạt yêu cầu là phải rõ mắt con chim, mà muốn quay chụp rõ mắt chim thì cái ống phải xịn xịn một tí. Bác này nhìn quả ống còi của mình lắc đầu rất cám cảnh. Bác ấy không muốn lộ tên thật, chỉ nói biệt danh là Sun SG. Đấy, người nước ngoài người ta chê ra mặt vì không dùng ống xịn mà mẹ mình cứ bảo quay chụp bằng điện thoại cũng được. Thì cũng được thật. Trong 2 video về chuyện đi xem chim mà mình đã đăng, các bạn thích video quay ở Hà Nội hay ở Malaysia hơn? Bình luận cho mình biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.